女士们、先生们，欢迎您乘坐本次列车。列车运行前方到站是上海虹桥车站。Ladies and gentlemen, welcome to take this train. The next stop is Shanghai Hongqiao Railway Station. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mình mời các bạn đến thăm thành phố Thượng Hải nhé. Đây là một trong những siêu đô thị và trung tâm tài chính nổi tiếng của Trung Quốc với thế giới. Dấu ấn cái tên Thượng Hải để lại trong lòng mọi người thật sự sâu đậm, không riêng gì với người Trung Quốc. Một thành phố của sự giao thoa văn hóa, sự lắng động của lịch sử, sự chuyển mình với thời cuộc để vươn lên dẫn đầu, hay những thước phim điện ảnh kinh điển đã đi sâu vào trong ký ức mọi chúng ta, và cả những lời hẹn ước rằng mình sẽ gặp lại nhau ở Thượng Hải. Trong chuyến đi lần này, mời bạn cùng mình tham quan, tìm hiểu Thượng Hải để thấy ở đây có rất nhiều thứ đáng để mong chờ, và cũng là dịp để chúng ta hiểu được vì sao Thượng Hải trở thành một trong những thành phố điển hình cho sự phát triển vượt bậc của Trung Quốc trong thời hiện đại nhé. Chúng ta vẫn thường nghe nhắc đi nhắc lại về Thượng Hải, một địa danh được ngầm hiểu như một chốn phồn hoa mà không ít lần nó xuất hiện trong những bộ phim, chương trình truyền hình, những đoạn phóng sự hay những câu chuyện tiểu thuyết lấy Thượng Hải làm hoàn cảnh sáng tác. Vô hình chung, Thượng Hải không còn đơn thuần chỉ là một thành phố nổi tiếng hiện đại, mà có thể nó tồn tại như một hồi ức, một hoài bão cho sự phấn đấu, một hành trình sắp tới của tương lai, cũng có thể là một lời hứa chưa có cơ hội thực hiện. Hôm nay chúng ta tìm đến Thượng Hải với tư cách là một người tình. Thượng Hải hiện lên trong mắt chúng ta như một giai nhân. Dĩ nhiên là khi có sự tham gia của tình yêu thì mọi quy tắc và chuẩn mực đối với Thượng Hải cũng không còn thật sự quan trọng nữa. Thượng Hải là một đặc khu kinh tế nằm ở phía đông Trung Quốc, nằm trên bờ biển phía tây Thái Bình Dương và rìa phía đông của lục địa châu Á. Nó là một phần của vùng đồng bằng Phù Sa thuộc vùng đồng bằng sông Dương Tử. Phần chính của Thượng Hải như một mũi tàu hướng ra biển Hoa Đông ở phần phía đông. Phía bắc là hạ lưu của sông Dương Tử, sau một hành trình dài xuyên suốt trên lãnh thổ Trung Hoa và đổ ra biển. Phần phía nam là hạ lưu của sông Tiền Đường, đổ ra vịnh Hàng Châu và tỉnh Chiết Giang. Phía tây giáp với tỉnh Giang Tô. Lợi thế của vị trí địa lý cũng là một trong những điều kiện tiên phong, góp phần vào sự phát triển của Thượng Hải trong suốt chiều dài lịch sử. Cũng giống như các vùng đất khác, Thượng Hải cũng trải qua nhiều giai đoạn lịch sử khác nhau. Ngày nay tại Bảo tàng Đông Thượng Hải còn lưu giữ và trưng bày những hiện vật, văn vật, cổ vật. Chúng có niên đại từ 3.000 đến 5.000 năm. Điều đó đã chứng minh Thượng Hải có lịch sử tồn tại từ rất sớm. Vào thời Xuân Thu, Thượng Hải thuộc về nước Ngô. Đến thời Chiến Quốc, Thượng Hải thuộc về nước Việt và nước Sở. Trải qua các triều đại khác như nhà Tần,
nhà Hán, nhà Bắc Tống, nhà Nguyên, nhà Minh, Thượng Hải chỉ tồn tại như một thái ấp nhỏ. Đến năm Đạo Quang thứ 23 nhà Thanh, năm 1843, Thượng Hải mới được chính thức mở cửa như một thương cảng. Từ năm 1845 đến năm 1848, Thượng Hải được chỉ định là khu định cư của người nước ngoài ở Trung Quốc, bắt đầu thành lập khu tô giới Thượng Hải của Anh và khu tô giới Thượng Hải của Mỹ. Đây là thời điểm bắt đầu sự phát triển của Thượng Hải, kéo dài đến thời Trung Hoa Dân Quốc và hiện nay. Cho nên chúng ta nhìn thấy đa số những tòa nhà cũ gồm khu dân cư, nhà thờ, khu chợ truyền thống, rạp chiếu phim, nhà hàng đều mang kiến trúc đương đại của phương Tây còn sót lại. Chúng vẫn còn được giữ gìn nguyên vẹn đến ngày nay, để minh chứng cho một thời điểm Trung Quốc mở cửa, đón nhận và giao lưu nền văn hóa đến từ khắp nơi. Đây cũng là nét đặc trưng cho sự đa dạng văn hóa, đa sắc tộc ở Thượng Hải. Thượng Hải là đặc khu kinh tế và trung tâm tài chính quan trọng của Trung Quốc. Tính đến năm 2023, Thượng Hải có tổng cộng 16 quận với dân số thường trú là gần 25 triệu người.
Ngoài ra còn có cầu vượt biển Đông Hải. Đây là cây cầu xuyên biển đầu tiên của Trung Quốc. Cầu được xây dựng xong vào tháng 12 năm 2005. Sau khi hoàn thành, nó trở thành cây cầu vượt biển dài nhất thế giới ở thời điểm đó. Cây cầu có tổng chiều dài 33 km, nối vùng đất liền Thượng Hải với cảng nước sâu Dương Sơn, là một cụm đảo nhỏ nằm ở trung tâm cửa biển Vịnh Hàng Châu. Nơi đây được xem là cửa ngõ để các tàu đi từ biển Hoa Đông tiến vào Vịnh Hàng Châu và sông Tiền Đường. Cầu Đông Hải cũng được thiết kế thêm vài nhịp cầu dây văng ở phần trung tâm để cho phép những tàu vận tải có tỷ trọng lớn đi qua, với nhịp cầu lớn nhất là 420 m. Hiện tại nó chỉ đứng ở vị trí thứ 3, xếp sau cầu Vịnh Giao Châu ở Thanh Đảo Sơn Đông và cầu Vịnh Hàng Châu ở Chiết Giang. Xung quanh bờ biển khu vực cảng Thượng Hải và cầu vượt biển Đông Hải có bố trí mạng lưới các tua bin quạt điện gió chạy dọc theo bờ biển để đón hướng gió từ biển Hoa Đông thổi vào. Nó góp phần vào cảnh quan du lịch và sản lượng điện phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt. Mỗi tháng vào các ngày thủy triều rút làm lộ ra một bãi cát dài. Thời điểm này là dịp để người dân xung quanh đến đây để đi dạo biển, ngắm cảnh bình minh, hoàng hôn và tổ chức cũng như tham gia các hoạt động du lịch, trò chơi ngoài bờ biển và cả những hoạt động săn bắt hải sản. Một hệ thống sinh thái kết nối chặt chẽ, có khả năng tương tác hỗ trợ lẫn nhau, bao gồm cảng nước sâu, cầu vượt biển, quạt điện gió và du lịch sinh thái biển. Thượng Hải còn nổi tiếng với những tòa nhà chọc trời và những khu đô thị sầm uất bậc nhất thế giới, được mệnh danh là thành phố không ngủ, với phố đi bộ Nam Kinh nằm ở quận Hoàng Phố. Đoạn đường này có tổng chiều dài hơn 1.500 m, chiều rộng đường từ 18 đến 28 m. Đây là nơi có thể nói là nhộn nhịp nhất Thượng Hải về đêm. Phố đi bộ Nam Kinh có bố cục bất đối xứng, chạy qua toàn bộ phố đi bộ là các công trình công cộng đô thị như nhà hàng, khách sạn, trung tâm thương mại, kiosk mua sắm, kiosk thông tin cùng quảng trường rộng lớn. Khu vực này tập trung nhiều giới trẻ ở Thượng Hải và khách du lịch nên thường được chọn làm khu triển lãm trưng bày, ra mắt các sản phẩm mới của các thương hiệu lớn, sản phẩm thời trang, điện thoại thông minh, máy ảnh, xe hơi và các loại robot thông minh phục vụ cho cuộc sống.
Phố đi bộ Nam Kinh sẽ trực tiếp dẫn bạn đến bờ sông phía Tây Thượng Hải. Nơi đây thường được gọi bằng một cái tên thân thuộc là Bến Thượng Hải, một trong những điểm đến du lịch hầu hết của tất cả mọi người khi đến thăm thành phố này. Khu vực này lúc nào cũng luôn trong tình trạng tấp nập du khách từ khắp nơi đến để tham quan. Bến Thượng Hải là một đoạn đường gần 2 km, chạy dọc theo bờ sông Hoàng Phố thuộc quận Hoàng Phố. Bến Thượng Hải hiện nay là công viên ven sông, phục vụ cho du lịch là chủ yếu và góp phần vào vẻ đẹp cảnh quan đô thị, tích hợp nhiều tiện ích công cộng, gồm khu tham quan ngắm cảnh ven sông, khu trưng bày và triển lãm, cùng với bến du thuyền. Công viên được thiết kế với lối đi rộng rãi, không gian ven sông thoáng đãng và mát mẻ, với góc nhìn bao quát toàn cảnh xung quanh thành phố mới nằm đối diện. Chạy dọc Bến Thượng Hải là đại lộ lớn, cùng với 52 tòa nhà thuộc các phong cách phương Tây cổ điển lẫn hiện đại là đặc trưng chính của Bến Thượng Hải. Do đặc trưng từ kiến trúc châu Âu đương đại của các tòa nhà này, nên không gian nơi đây vẫn còn giữ lại được một chút không khí của một Thượng Hải cũ. Bến Thượng Hải còn khiến bao người nhớ nhung vì được dùng làm cảm hứng và bối cảnh cho những bộ phim lịch sử, phim tình cảm, để lại ấn tượng trong lòng biết bao người. Nó thật sự càng lộng lẫy hơn khi đêm xuống. Toàn bộ khu tòa nhà mang kiến trúc cổ điển được khoác lên mình một chiếc áo ánh sáng của hiện đại. Những màn trình diễn ánh sáng trực tiếp trên các bức tường của các tòa nhà này được đồng bộ cùng nhau trên nền các bài nhạc, làm cho không khí tại Bến Thượng Hải chan hòa như một ca khúc, mà ca từ xuất phát từ trong sự rung động bởi nét hoài cổ của kiến trúc cổ điển, được hòa âm phối khí nhịp nhàng trên nền nhạc và kỹ thuật ánh sáng hiện đại. Những dòng người nô nức không ngừng trên đường phố, kéo dài từ phố đi bộ Nam Kinh đến Bến Thượng Hải, đã chứng tỏ Thượng Hải rất được lòng nhiều người. Nó là một trong những điểm đến du lịch được họ ưu tiên lựa chọn trong hành trình khám phá Trung Quốc.
sông Hoàng Phố, là phụ lưu cuối cùng của sông Dương Tử trước khi đổ ra biển Hoa Đông. Đây cũng là con sông lớn nhất ở Thượng Hải. Nó chảy xuyên qua lòng thành phố Thượng Hải, mang lại nhiều lợi ích to lớn về mặt giao thông, kinh tế và cả du lịch. Nó ảnh hưởng trực tiếp đến quá trình phát triển quy hoạch đô thị của Thượng Hải. Đứng từ bến Thượng Hải nhìn qua bên kia bờ sông Hoàng Phố là thành phố phía đông, Lục Gia Chủy, nổi bật với các tòa nhà cao tầng nằm san sát nhau. Đây cũng là nơi sở hữu nhiều tòa cao ốc nhất Thượng Hải. Thượng Hải Tower tọa lạc tại số 501 đường Trung Thành, khu thương mại và tài chính Lục Gia Chủy. Hiện tại đây là tòa nhà cao nhất Trung Quốc và là tòa nhà cao thứ 3 trên thế giới, có chiều cao là 632 m với 127 tầng. Cách đó không xa là tháp truyền hình Đông Phương Minh Châu, nổi bật với lối kiến trúc đặc biệt. Trong suốt bao năm kể từ khi xây dựng đến nay, nó luôn được xem là biểu tượng quảng bá du lịch của thành phố Thượng Hải. Được khởi công xây dựng vào năm 1991, đến năm 1994 thì hoàn thành, với tổng chiều cao là 468 m và tổng diện tích xây dựng là 100.000 m². Cùng lối kiến trúc là các quả cầu hình tròn, được đặt trên các trục nhỏ dần từ dưới lên trên. Có 5 tầng tham quan bên trong tháp truyền hình, chủ yếu bao gồm phòng trưng bày văn hóa và đài quan sát ngắm cảnh ngoài trời. Đây là một trong những nơi tốt nhất để có cái nhìn toàn cảnh về thành phố Thượng Hải. Hệ thống chiếu sáng nghệ thuật của tháp truyền hình Đông Phương Minh Châu được thiết kế bởi một nhà thiết kế ánh sáng người Pháp. Nó gồm 2 phần: ánh sáng đèn pha và ánh sáng đèn nghệ thuật. Ánh sáng có thể được cá nhân hóa và có thể tùy chỉnh hơn 1000 thay đổi dưới sự điều khiển của máy tính. Tháp truyền hình Đông Phương Minh Châu có khả năng truyền dẫn 9 bộ truyền hình và 10 bộ chương trình đài FM, phủ sóng toàn bộ Thượng Hải và các tỉnh lân cận trong bán kính 80 km. Nó góp phần nâng cao chất lượng nghe và xem ở Thượng Hải và các khu vực lân cận. Đồng thời, tháp truyền hình Đông Phương Minh Châu là dự án trọng điểm đầu tiên sau khi phát triển và mở cửa thành phố phía Đông. Nó tích hợp tham quan đô thị, ăn uống, mua sắm thời trang và giải trí, trưng bày lịch sử, biểu diễn triển lãm cùng các chức năng du lịch khác. Nó được xem là một trong những cửa sổ quan trọng cho việc quảng bá hình ảnh du lịch ở Thượng Hải. Du khách có nhiều lựa chọn vị trí để viễn cảnh thành phố Thượng Hải. Bạn có thể đứng từ tháp truyền hình, nhìn bao quát thành phố từ trên cao, nhìn qua bến Thượng Hải với các dãy nhà cổ điển
và dòng người tấp nập kéo dài từ phố đi bộ Nam Kinh đến công viên Hoàng Phố, đại diện cho một hình ảnh cổ kính của một Thượng Hải cũ. Hoặc bạn có thể đứng từ bến Thượng Hải nhìn qua bên kia bờ sông và vô số các tòa nhà cao tầng với đủ màu sắc ánh sáng, đại diện cho một hình ảnh Thượng Hải hiện đại và hoa lệ, khiến mọi người không thể rời mắt. Tháp truyền hình Đông Phương Minh Châu cùng các tòa nhà lân cận đều rực rỡ hết mức có thể. Ngoài ra còn một lựa chọn thú vị khác cũng được nhiều người yêu thích là ngồi du thuyền trên sông Hoàng Phố, ngắm cảnh đẹp ở hai bên bờ đông và bờ tây. Một bên là hình ảnh cổ điển, một bên là hình ảnh hiện đại, như một điểm giao thoa của thời gian, mà nơi giao nhau là con sông Hoàng Phố. Nếu bạn đi một nhóm người có thể thuê riêng một chiếc du thuyền nhỏ hoặc đặt chỗ trước trên một chiếc du thuyền nhà hàng loại lớn, giá cả cũng rất hợp lý. Thuyền di chuyển trên sông Hoàng Phố với tốc độ chậm rãi. Du khách có thể thong thả ngắm cảnh ở hai bên bờ sông. Trên thuyền có phục vụ menu đa dạng với các loại ẩm thực Á Âu, buffet hoặc gọi món. Có cả phục vụ âm nhạc và văn nghệ. Chọn một vị trí ngồi cạnh cửa sổ, du khách vừa thưởng thức âm nhạc hay, ẩm thực ngon, ngắm nhìn cảnh quan tuyệt vời. Một trải nghiệm có thể coi là đặc sắc nhất khi đến Thượng Hải. Thượng Hải về đêm thật lộng lẫy và xinh đẹp, với sự đối lập của hai bên bờ đông và bờ tây của con sông Hoàng Phố. Nếu ban ngày Thượng Hải là một cô gái năng động, tất bật với công việc và cuộc sống hối hả, thì đêm xuống lại trở thành một nữ hoàng của tiệc tùng, mà khắp thành phố nơi nào cũng có thể trở thành sân khấu và sàn nhảy, để sẵn sàng dấn thân vào các cuộc vui một cách cuồng nhiệt hết mình sau một ngày làm việc vất vả, như một cách tự trả công và chứng minh rằng bản thân đủ khả năng để tạo ra niềm vui cho chính mình.
Trong khi những tòa nhà cao tầng trong thành phố liên tục mọc lên cùng với sự phát triển không ngừng, trong lòng Thượng Hải vẫn còn rất nhiều nơi lưu giữ lại những kỷ niệm, những hình ảnh của một Thượng Hải cũ vào những năm thập niên 70, 80, đặc biệt là những con hẻm nhỏ, con phố nhỏ, nơi mà chỉ có đi bộ bạn mới có thể cảm nhận được sự lắng động của thời gian tại đây. Đến đây, bạn sẽ cảm thấy thời gian như chậm lại vài nhịp, từng bước chân và tiếng nói của người qua lại cũng nhẹ nhàng hơn hẳn. Những con hẻm tuy nhỏ nhưng có đa dạng các loại mặt hàng, cửa hàng cho thuê trang phục, tiệm chụp ảnh phong cách cũ, shop bán đồ lưu niệm, các loại hàng hóa thủ công. Dù bạn là một người khó tính thì chắc chắn vẫn sẽ chọn được cho mình một vài món quà lưu niệm hợp ý, hoặc ngồi một góc nhỏ trong một quán cà phê, ăn điểm tâm và tận hưởng không khí yên tĩnh hiếm có ở Thượng Hải. Cứ mỗi một bước chân đều có giá trị lưu giữ của thời gian. Du khách phải nán lại chụp vài tấm ảnh lưu niệm, nên mới thấy người ta đến thăm Thượng Hải, không hẳn vì nó là một thành phố hiện đại nổi tiếng, mà còn là vì những thứ có giá trị tinh thần được lưu giữ lại ở Thượng Hải trước sự vận hành không ngừng của thời gian. Đặc biệt là những người đã từng ở Thượng Hải vào những năm thập niên 80, 90, trở lại Thượng Hải sẽ thấy rất bồi hồi. Nếu như những con hẻm nhỏ, những con phố cổ kính chưa làm bạn cảm thấy đủ để cảm nhận rõ hơn một không khí Thượng Hải cũ, hãy thử ghé qua phim trường điện ảnh Thượng Hải nằm tại quận Song Giang, được thành lập vào năm 1992. Đây là khu du lịch tổng hợp chủ yếu cung cấp dịch vụ quay phim truyền hình cũng như tham quan văn hóa, giải trí, nghỉ dưỡng và các chức năng khác. Có diện tích 800.000 m². Nơi đây là một nhóm các tòa nhà cổ được thiết kế xây dựng mang đậm nét văn hóa của Trung Hoa dân quốc làm nền. Công viên điện ảnh và truyền hình Thượng Hải là điểm thu hút khách du lịch 4A quốc gia, là một trong 10 cơ sở điện ảnh và truyền hình hàng đầu tại Trung Quốc. Nó bao gồm các biệt thự kiểu Đức, các tòa nhà kiểu Tây Ban Nha, biệt thự kiểu Anh, nhà thờ phong cách châu Âu, cùng với các cảnh quan và studio phục vụ cho việc chụp ảnh, quay phim truyền hình, phim tài liệu, phóng sự, MV ca nhạc, vân vân. Rất nhiều bộ phim nổi tiếng được quay tại đây, chủ yếu sử dụng cho các bối cảnh thập niên 70, 80, 90 và các bối cảnh xã hội trong giai đoạn chiến tranh Nha Phiến. Nên đến đây không khó bắt gặp những hình ảnh và khung cảnh rất quen thuộc mà chúng ta đã từng nhìn thấy qua các bộ phim đã từng xem, gợi nhớ lại rất nhiều mảng ký ức xưa cũ và những kỷ niệm một thời đã qua. Những đoàn diễu hành, biểu diễn ca múa nhạc theo phong cách Thượng Hải cũ luôn sẵn sàng phục vụ du khách. Không khí nhộn nhịp vui vẻ với âm nhạc và những tiếng vỗ tay, cùng những cô nàng khoác lên mình những bộ sườn xám đủ màu, trang điểm xinh đẹp, tóc búi gọn gàng.
Nếu bạn đến Thượng Hải ngoài mục đích du lịch, bạn đến thành phố này để học tập, làm việc và sinh sống hoặc công tác dài ngày, nơi đầu tiên mà bạn cần phải đến là đền Tĩnh An. Đây được coi như là một nghi thức chào hỏi, cũng là dịp để bạn cầu nguyện cho mọi thứ tốt đẹp, công việc thuận lợi cho những ngày tháng ở Thượng Hải. Nơi đây được cho là một trong những vị trí phong thủy đắc địa tại Thượng Hải. Với lịch sử tồn tại lâu đời, tích tụ nhiều năng lượng tích cực và tốt lành của trời đất. Theo truyền thuyết, chùa Tĩnh An được xây dựng vào năm 247 bởi Tôn Quân, người là hoàng đế của nước Ngô thời Tam Quốc. Vị trí hiện tại của chùa nằm ở bờ bắc sông Tô Châu, quận Tĩnh An. Ban đầu chùa cũng có nhiều cái tên gọi khác nhau theo từng giai đoạn. Cái tên Tĩnh An được đặt vào năm 1008, thời Bắc Tống. Ở thời hiện đại, chùa Tĩnh An đã chuyển từ Phật giáo Thiền Tông sang Phật giáo Bí truyền từ năm 1947. Bố cục và kiến trúc của chùa Tĩnh An nằm trên một trục trung tâm, từ Bắc tới Nam là tháp chuông và tháp trống, rồi đến chính điện và pháp đường. Cổng chính của chùa Tĩnh An hướng về phía Nam, tầng trệt từ cổng chính đi vào được lát bằng đá granite với cửa vòm hình bán elip, được chạm khắc hoa văn là hình các đám mây từ thời nhà Tống, mang đến ý nghĩa là những điềm lành và điều cát lợi. Ở phía đông là tháp chuông với một chiếc chuông hòa bình nặng 7,3 tấn. Phía tây là tháp trống, bên trên có đặt một chiếc trống lớn bằng da bò với đường kính là 3,4 mét. Đền Tĩnh An vẫn mặc nhiên tồn tại trang nghiêm, chứng kiến những tòa nhà cao tầng ở xung quanh thi nhau mọc lên ngày càng nhiều. Với sự phát triển không ngừng của Thượng Hải, đền Tĩnh An như một sự bất biến giữa cuộc sống tấp nập, tạo cảm giác bình an, mang lại sự vững chãi và thịnh vượng cho Thượng Hải.
nằm ở chân phía bắc của núi Cửu Phong trên bờ hồ Điền Sơn. Có một thị trấn nhỏ hình cái quạt nằm giữa khung cảnh mặt hướng hồ và lưng tựa núi. Đó là thị trấn cổ có tên Chu Gia Giác với lịch sử 1.700 năm tuổi. Có người còn nói vui rằng đây là Venice của Thượng Hải. Năm 1991 được chính quyền thành phố Thượng Hải vinh danh là một trong 4 thị trấn văn hóa đầu tiên. Chu Gia Giác nằm ở trung tâm giao thông của các tỉnh, giáp với các thành phố lớn như Côn Sơn, Tô Châu, Gia Hưng. Vị trí địa lý thuận lợi. Bên trong thị trấn là rải rác những con sông và bến tàu, nổi tiếng với 9 con phố trải dài dọc theo con sông. Hàng ngàn tòa nhà được xây dựng theo phong cách nhà Minh và nhà Thanh dọc theo 9 con phố này, cùng với 36 cây cầu đá bắc qua những con sông. Trong lòng thị trấn, chúng vẫn giữ được phong cách cổ xưa, đồng hành cùng với nhiều danh lam thắng cảnh có giá trị di tích lịch sử. Mọi người sẽ không khỏi ngạc nhiên khi thấy rằng có một cảnh quan thiên nhiên nguyên bản được bảo tồn cực kỳ tốt với núi non, sông nước, cổ trắng và các cây cầu đá ở ngoại ô Thượng Hải. Nó hoàn toàn phù hợp với những du khách có sở thích đưa bản thân trở về với thiên nhiên và tình yêu với cảnh quan vùng sông nước Giang Nam. Chu Gia Giác có môi trường tự nhiên độc đáo và giao thông đường thủy thuận lợi, tấp nập và nổi tiếng bậc nhất ở phía nam sông Dương Tử với nền công nghiệp vải và được mệnh danh là thế giới của quần áo và chăn bông. Thị trấn này có phong cảnh thiên nhiên hữu tình, một ngọn núi, một hồ nước, một cổ trắng với một con sông nhỏ và những cây cầu đá bắc ngang, thể hiện nét đặc trưng của những thị trấn cổ vùng Giang Nam. Tại Chu Gia Giác nổi tiếng với những điểm tham quan như chùa Báo Quốc, miếu Thành Hoàng, cầu Phóng Sanh, khóa Trực Viên, Chu Khê Viên và một con phố cổ nổi tiếng với 26 hẻm nhỏ nằm rải rác dọc hai bên phố. Phần lớn du khách đến tham quan Chu Gia Giác sẽ thuê thuyền một chiều. Thuyền sẽ chậm chậm đưa du khách ngắm nhìn những ngôi nhà, chùa tháp ven sông và đi qua 36 cây cầu đá cổ trong lòng thị trấn. Sau đó du khách sẽ lên phố tản bộ cho chiều ngược lại để trở về. Trên phố là vô số các cửa hàng thủ công mỹ nghệ từ các làng nghề truyền thống nổi tiếng tại đây như giỏ tre, túi thơm, lược gỗ, trâm cài tóc, quạt giấy, tranh sơn mài, tranh khắc gỗ. Hãy đến Chu Gia Giác một lần để cảm nhận không khí yên bình của một cổ trấn Giang Nam ngàn năm tuổi.
Công viên rừng sinh thái Cộng Thanh nằm ở quận Dương Phố, Thượng Hải, giáp với sông Hoàng Phố về phía đông. Công viên có tổng diện tích gần 2.000 mẫu Anh. Công viên rừng sinh thái Thượng Hải là một công viên đặc biệt, lấy rừng làm cảnh quan chủ đạo. Trong rừng có hơn 200 loài cây khác nhau, với tổng số cây là 300.000 cây. Công viên được chia thành khu vườn phía Bắc và khu vườn phía Nam. Khu vườn phía Bắc và khu vườn phía Nam có phong cách khác nhau. Phía Bắc tập trung vào cảnh quan rừng với những ngọn đồi, hồ nước lớn, đồng cỏ bao la và trồng các loại cây cổ thụ, cây thân to và có chiều cao như cây tùng, cây bách, cây bạch quả, cây tuyết tùng, tạo cảm giác rộng lớn và hùng vĩ. Trong khi đó thì khu rừng phía Nam là phong cảnh những hồ nước nhỏ nhân tạo, những cây cầu nhỏ và những con kênh, trồng các loại hoa, cây bụi nhỏ xen kẽ và thưa thớt dọc theo các con kênh nhỏ, suối nhân tạo, mang đến cảm giác trong trẻo, gần gũi và bình yên, có khả năng chữa lành tâm trạng rất tốt. Du khách đi bộ, đạp xe, ngồi xe điện để tham quan trong công viên. Ngoài tham quan, du khách còn có thể cưỡi ngựa, chèo thuyền, nướng thịt và câu cá trong công viên. Có khu vực riêng dành cho dã ngoại và cắm trại ở lại qua đêm. Công viên ban đầu là một đầm lầy thủy triều dọc theo sông. Vào năm 1956, chính quyền thành phố Thượng Hải đã nạo vét lòng sông để khai hoang đất và biến nó thành vườn ươm, trồng thêm nhiều loài cây để phủ xanh. Nó nhanh chóng trở thành một trong những lá phổi xanh của Thượng Hải. Dự Viên tọa lạc tại quận Hoàng Phố, Thượng Hải, được xây dựng vào năm Gia Kính và năm Vạn Lịch của nhà Minh, có triều đại hơn 450 năm và có diện tích hơn 30 mẫu Anh. Nó đứng đầu trong các khu vườn cổ điển hiện còn được bảo tồn tốt nhất ở Thượng Hải. Đây là một điểm thu hút khách du lịch cấp quốc gia 4A. Dự Viên ban đầu là một khu vườn tư nhân vào thời kỳ nhà Minh. Chủ nhân của khu vườn là Phan Doãn Đan, từng giữ chức vụ đô đốc chính sứ tỉnh Tứ Xuyên. Sau 20 năm làm việc, ông đã từ chức và xây dựng Dự Viên để làm nơi phụng dưỡng cho cha mẹ ông. Dự Viên chia ra làm hai khu vực tham quan, bên trong là vườn Dự Viên, bên ngoài là phố Dự Viên. Vườn Dự Viên là một tổ hợp kiến trúc nhà vườn được thiết kế theo phong cách nhà Minh,
lấy chủ đề gần gũi với thiên nhiên làm điểm nhấn. Bên trong các gian nhà là không gian rộng rãi thoáng mát, với các hành lang và lối đi kết nối với nhau, dẫn đến những hồ nước nhỏ, suối nhân tạo, lầu cát, đình đài, hòn non bộ. Mỗi một khu vực được thiết kế với chức năng khác nhau, được sắp xếp theo bố cục hài hòa. Các gian nhà bên trong trang trí đồ đạc cổ xưa, những bức tranh sơn mài, tranh nghệ thuật thư pháp và vô số những đồ gốm cổ. Các khu tham quan nổi bật trong nội viên là Vạn Hoa Hiên, Điện Ngọc Hoa, Tam Tuệ Đường, Ngư Lạc Đài, vân vân. Các khu tiểu cảnh được trang trí bằng các khối đá với nhiều hình dạng khác nhau, đình đài và hành lang chạm khắc những họa tiết mỹ thuật Trung Hoa đặc trưng. Bên ngoài là phố Dự Viên, được thành lập để phục vụ cho sự phát triển của du lịch, là phố đi bộ, lối dẫn vào bên trong nội viên. Với hai bên phố là các gian nhà phong cách cổ điển, cùng với lồng đèn đỏ được treo trên các mái hiên, là nơi tập trung các nhà hàng bán đồ ăn, nước uống, quà lưu niệm. Hàng năm từ tháng 12 đến tháng 2 âm lịch, Dự Viên sẽ bắt đầu trang trí toàn bộ khu tham quan, lấy con giáp của năm để làm chủ đề trang trí. Toàn bộ khu vực sẽ là những mô hình các loại con vật khác nhau. Bên trong có trang bị đèn nhiều màu sắc được thắp sáng mỗi đêm, làm cho Dự Viên tràn ngập trong các mô hình, muôn hoa, muôn thú, với ánh sáng kỳ ảo và lung linh. Thời điểm này là lúc Dự Viên đón nhận nhiều khách tham quan nhất từ trước đến nay. Vườn Dự Viên có thể mang đến cả một cuộc sống vật chất hào nhoáng bên trong thành phố, lẫn khung cảnh thiên nhiên yên tĩnh và thanh lịch ở vùng nông thôn. Với không gian phong phú tinh tế, đã giải quyết tốt nhu cầu cân bằng và bản chất thân thiện với thiên nhiên của con người. Ở thời điểm hiện tại, nó còn là nơi tổ chức những sự kiện văn hóa, quảng bá văn hóa Trung Hoa, có giá trị văn hóa, lịch sử, kiến trúc. Thật sự Dự Viên là ngôi sao sáng cho ngành du lịch ở Thượng Hải.
Thượng Hải có khí hậu cận nhiệt đới ẩm, với 4 mùa rõ rệt, có mùa đông lạnh và mùa hè nóng, mùa xuân từ tháng 3 đến tháng 5, mùa hè từ tháng 6 đến tháng 8, mùa thu từ tháng 9 đến tháng 11, mùa đông từ tháng 12 đến tháng 2 năm sau. Thời điểm du lịch tốt nhất là tháng 3, tháng 4, tháng 9 và tháng 10. Thời tiết mát mẻ, không quá nóng cũng không quá lạnh. Thượng Hải là thành phố giao lưu và tiếp nhận nhiều nền văn hóa từ khắp nơi trên thế giới, nên ẩm thực ở Thượng Hải cũng đa dạng và phong phú, khá dễ chịu và hài hòa đối với khẩu vị của người nước ngoài khi đến đây. Đặc biệt là không cay, không nhiều dầu mỡ. Thượng Hải ưa chuộng các món canh, món hầm, món lẩu, có thêm gia vị thảo mộc, cùng nhiều loại rau xanh và các loại nấm, canh cá, canh gà hầm, chân giò hầm, lẩu nhúng ăn cùng các loại thịt và hải sản. Do đây là một thành phố cảng nên cũng đa dạng các món ăn được chế biến từ nhiều loại thủy hải sản khác nhau. Ngoài ẩm thực Trung Hoa đặc trưng ra, bạn còn dễ dàng tìm thấy những món ăn nổi tiếng khác đến từ các nước trên thế giới. Món Việt, món Hàn, món Nhật, món Ý đều không khó tìm kiếm ở thành phố này. Sự đa dạng trong ẩm thực ở Thượng Hải cũng thể hiện được nét văn hóa của thành phố này, một tinh thần cởi mở, đón nhận và dung hòa để làm phong phú bản thân. Dù bạn là một người đến từ quốc gia nào, Thượng Hải đều có đủ khả năng chiều lòng bạn. Dĩ nhiên là một xã hội hiện đại, một thành phố phát triển cũng sẽ kéo theo rất nhiều thứ, từ điều kiện sống, chi phí sinh hoạt, môi trường làm việc và học tập, cả những cám dỗ, có tiềm năng và cũng sẽ có rủi ro, nhưng đó cũng là quy luật vận hành chung của cuộc sống. Chúng ta nên chấp nhận để thích nghi. Mến chúc cho những ai đang sống, học tập và làm việc ở Thượng Hải luôn gặp những điều may mắn tuyệt vời, mọi việc được thuận lợi như ý. Và chúc cho những chuyến du lịch đến thăm thành phố này, Thượng Hải sẽ để lại những ấn tượng tốt, những trải nghiệm đẹp và đáng nhớ trong lòng mọi người. Vừa rồi là một số địa danh du lịch thú vị tại thành phố Thượng Hải. Mong rằng góp một phần nhỏ thông tin hữu ích đến quý bạn gần xa. Còn nhiều địa danh du lịch thú vị khác đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.